Hôm nay mọi người hãy cùng mình đột nhập xem cơ sở sản xuất 2 của Vĩnh Thái có gì nhá. Ai? Xưởng ở đây rất rộng, mình đo bằng mắt thì khoảng 1000 mét vuông. Đây là khu mài và đánh bóng. Run. Do vấn đề sức khỏe nên là chắc chúng ta sẽ tạm dừng ở đây thôi.